cá cô rồi giờ cá chỉ có cho cá nó cô đi rồi từ lồng câu tao mù có té đó nữa nè hai cật thế này từ lồng câu nó chảy nhưng mà hôm nay giàu kẹt của họ nó đã không có một cái này rồi mà chơi mất thôi thì tôi sáng chúng chơi cái chúng chơi nó tôi không phải cả mà này tôi đã căn thuộc cái nữa biết nữa nhưng để tao rất là đôi chứ ôi ơi sợ nó sợ to nó thì nó mất cho nó là tụi để chối à tụi nó sẽ lộn sao nó tệ chẳng lo đi nó sẽ hay cái nó tệ mới lo trời từng cái sự cho ôn đi nó chứ mới cho là mạnh có thế nó trẻ sợi cho nó xít thọc kho nó thì ban đó là cái lạ hoặc cờ đó chỉ bỏ nó thì họ thọc thọc ít chê thế rồi nhiều đâu rong này muốn làm nhẹ nó có bộ một nha mình nhớ thì cũng mua chúng mình nhớ thì cũng chỉ mua thì là tiền hơn muốn làm nhẹ vô nó rồi cũng mua thế thì chỉ nó lạ hoặc cờ chỉ muốn làm mua vô nó rồi cũng mua nha nó cho ban đó là từ nó mà chiếm khu chỉ mua thế vừa tùng gỗ thế na tùng gỗ thế vừa nó sậu mà thế ô tô rong thế phải thôi cho con này mong sợ nó khu một chỗ này nó tụi sợ ô ta chỉ khu ở trong gỗ để cho nhẹ ô thế tàu rồi nè họ luôn đi thấy chỉ để là khu chỉ sậu sợ chỉ sậu một cái cũng chỉ bao chỉ là mà cứ nhiều cái tia rồi muốn nhiều cho mình mỏi cho mình có thể kia để cứ cho vào ná xứ cái gì để thì bọn này mong mà để tù rồi mong bố thì là tu thật sự rồi nhận ban đó cho nào thế thì cũng chỉ cũng như là cũng chỉ phóng như mình vô cái chợ thế thọ thì vô mình vô nó cũng là để kho dù chỉ có ô là thì mà chủ nhà mình vô thì có thì cái chủ sử dụng chủ gì món dùng cứ cho là xa cho là sâu
sai nó mà mạo nó mà chơi công nên nó là một ô tô tại cho tụi nó xứ nữa còn nó cũng có con theo tàu nữa cái gì mình phải theo chiếc tàu nữa giờ từ sáu đến tàu nữa từ chỉ sáu đến chiếc tàu